descent. Nếu hiểu chuyện gì đang xảy ra, tôi chỉ vừa nghe thấy hệ thống báo động của tàu mẹ. Nếu cần nghĩ nhiều, tôi kể mẹ phi hành đoàn chọn cho mình khoản cứu sinh tốt nhất có thể. Con tàu cũng đã phát nổ ngay sau khi tôi rời khỏi bệ phóng. Tôi tưởng mọi thứ đã tạm ổn sau pha xử lý đẳng cấp vừa rồi, nhưng mà đéo ngờ sóng xung kích từ vụ nổ là quá lớn, làm cho khoang cứu sinh bị quá tải nghiêm trọng. Mọi thứ bên trong dần tứ tung. Đều biết đâu qua bao lâu, tôi được gọi tỉnh dậy bằng hơi ấm của ngọn lửa. Cùng mẹ nó chứ. Hệ thống điện trong đây đã hư con mẹ nó hết. Tôi chỉ còn cách cố gắng liên lạc bằng máy tính cá nhân, nhưng có vẻ đã vô vọng. Nó đã mất gần hết mấy bản vẽ và khả năng liên lạc với hệ thống. Ngồi chờ chết trong cái quan tài này đều phải là cách mà Sigma nên làm. Tôi nghĩ mình phải tự leo ra ngoài để coi tôi đang kẹt trong cái xó nào. Trước khi leo ra tìm kiếm sự thật, tôi muốn trấn an bản thân trước bằng cách kiểm kê lại đống hàng hóa trong kho để coi mình còn cầm cự được trong bao lâu nữa. Cùng mẹ nè, tôi ước gì mình đéo làm điều này. Coi lại báo cáo trên hệ thống, phi hành đoàn cũng chưa rõ nguyên nhân vụ này. Con tàu chỉ mượn lực hút của hành tinh để tiết kiệm nhiên liệu cho hành trình nhiệm vụ, vẫn còn hoàn toàn cách xa bộ khí quyển. Nếu biết nó rơi kiểu đéo gì, tôi thậm chí còn chưa đụng tới mà. Theo thông tin tụi nó quảng cáo, bộ đồ mà tôi đang mặc được thiết kế để chịu đựng mọi môi trường khắc nghiệt nhất từng biết tới trong vũ trụ. Vậy nên bây giờ leo ra ngoài chắc đéo có vấn đề gì đâu. Dù tôi đã nghiên cứu trước đủ thứ về hành tinh này, nhưng mà đéo ngờ bên ngoài nhìn nó đẹp dữ vậy. Từ ban đầu tôi đã trà trộn lên tàu với mục tiêu là đánh rơi nó ngay đây, rồi sau đó ăn cắp hết công nghệ của Altera. Mà thế đéo nào nó lại rơi trước khi tôi đụng tới. Tôi đã lên khoang cứu sinh trễ hơn dự tính, rồi bây giờ như đây. Đây là công nghệ xịn nhất của nhân loại bây giờ, máy in của tập đoàn Altera. Nó có thể in mọi thứ ở cấp độ nguyên tử, miễn là có đủ vật liệu cho nó in. Nhưng bộ nhớ của nó chỉ chứa sẵn mấy bản vẽ dân dụng của tập đoàn, còn mấy món công nghệ lỗi mà tôi cần đã bại mạo theo máy chủ khi mất kết nối. Nếu sao hết, kế hoạch ban đầu của tôi cũng là như vậy. Tôi sẽ tự đi quét hết mấy mảnh vỡ còn lại sau khi con tàu nổ tung. Trước khi đổi đời, tôi cần sửa lại chỗ này trước. Bây giờ mà chết ở đây là đéo còn cơ hội đổi đời nữa đâu. Giờ việc đầu tiên cần làm là sửa lại cái khoang và cái radio này nữa. Để sửa lại tất cả mọi thứ, tôi cần một cái máy sửa chữa. Nguyên vật liệu chắc chắn đã rơi khắp nơi bên dưới sau vụ nổ. Chỉ là bây giờ tôi phải tay không tự lặn xuống nước mà thôi.
Đúng như tôi nghĩ, nơi này nhìn như đại dương trên trái đất mấy thế kỷ trước. Trước tiên, tôi phải quan sát coi có bất cứ con súc sinh nguy hiểm nào quanh đây hay không. Sau đó, tôi sẽ cố gắng lẫm hết mọi thứ có thể lên. Giống như cái này, mảnh vỡ của thân tàu. Nó có cấu tạo chủ yếu là titan, nên đây sẽ là vật liệu cơ bản cho mọi thứ. Tôi cũng đã phát hiện một đống mảnh vỡ đồ công nghệ ở gần đó. Mặc dù chưa có máy quét để thu thập, nhưng mà tôi cũng muốn tới xem sao, coi có gì ngon không. Đây là bẫy trọng lực. Nó có thể hút nhiều vật thể hoặc là sinh vật nhỏ xung quanh lại. Xài nó để bắt cá cũng được đó. Còn đây là hải tiêu. Cái này dùng để đánh dấu tọa độ vị trí mong muốn. Tôi còn tìm được một thứ đáng giá nhất ở đây. Đây là xiết lại. Dù chỉ là cái máy lạnh, nhưng với công nghệ độc quyền của Altera, nó có tốc độ tối đa gần 40 km/h. Công nghệ của tụi nó luôn đứng top 1 thị trường. Đó là lý do tôi dám liều mạng cho phi vụ này. Trong lúc đang bày mưu tính kế, cái kinh lặng của tôi quét thấy một hòn đá lạ. Tỷ lệ kim loại bên trong khối đá lên tới hơn 80%. Tôi chỉ vừa đập nhẹ, nó đã lộ ra quặng độc bên trong. What the fuck? Cái đéo gì đây? Từ bé tới giờ chưa gặp cái gì như này. Xâm lồn thì trong tự nhiên đéo thể nào đóng gói quặng vô khối đá được, trừ khi đám sinh vật ở đây có khả năng tích tụ kim loại, hoặc là địa chất ở đây đã từng bị nền văn minh nào đó can thiệp. Nhưng mà nếu bị nền văn minh đó tấn công, đám phi hành đoàn đã ghi hết vô báo cáo. Chỉ còn một khả năng, đó là mấy thằng này lấy ngu và chạm vô bộ khí quyển, xong rồi giấu đi, tại vì sợ phải trả hết đống nợ. Nhìn xung quanh, tôi vẫn đéo thấy thằng nào hết. Nếu như gặp kẻ địch thì bây giờ tụi nó đã phải tới để dọn dẹp. Vậy thì chắc chắn là tôi đã đúng. Bây giờ tôi nên kể cha rồi. Tiếp tục công việc thôi. Sau một thời gian, cái khoan rách này nó cũng quét thấy một loại nấm có axit rất mạnh phía bên dưới. Máy in có thể lấy axit này để làm chất điện phân cho pin. Hai đầu điện cực thì làm bằng đồng và carbon từ 3 năm. Nhờ công nghệ in nguyên tử của Altera, nội trợ của pin sẽ giảm tối thiểu. Vậy nên dù vật liệu thô sơ, cục pin này vẫn cho hiệu suất đáng kể. Có nguồn điện trong tay, mọi thứ bây giờ đã quá dễ. Giờ tôi đã có thể làm đủ loại máy. Quan trọng nhất là máy quét. Tôi đã có thể đi quét hết công nghệ ở đây để đem về quê bán. Chỉ cần vài món trong đây thôi cũng đủ để tôi đéo phải nhìn thấy khu ổ chuột lần nào nữa. Tình trạng sức khỏe của tôi cũng đang rất tuyệt vời. Tôi đã yên tâm để đi ngủ đêm nay. Cũng mẹ đó, máy in đã bị tập đoàn khóa công thức, nên bây giờ phải có đủ vật liệu trong công thức thì nó mới chịu in ra. Ví dụ như nó bắt phải có silicon trong máy sửa chữa để chống nước với cách điện. Nhưng mà tôi có cần đéo đâu. Dù tôi vẫn có đủ trình để bẻ khóa, nhưng mà lúc này chỉ có duy nhất một cái máy in. Lăn lộn luôn.
Sau một buổi đi quét xung quanh, tôi nhớ ra mình cần quan tâm tới vấn đề thức ăn trước. Con cá này bơi chậm nhất, nên tôi sẽ quét nó đầu tiên. Nó là một loài ăn cỏ nhỏ ở vùng nước cạn. Nói chung là con này ăn được. Tiếp theo là con cá nhìn như cái chữ cờ. Báo cáo cho thấy đây là loài có 2 cái vây sụn, ăn giòn sần sật, rất là ngon. Con này là con cá túi khí. Nó đéo có nhiều thịt, nhưng nó có một cơ chế túi khí độc lạ. Trong túi khí của nó có chứa oxy, và nước sạch được lọc từ chính cơ thể của nó. Đồ má ngon. Vậy là tôi đã giải quyết xong vấn đề nước uống. Thay vì mất lượng điện khổng lồ cho máy in lọc nước biển, thì bây giờ chỉ cần lấy nước sạch từ con cá này. Con cá mắt bự này là con cá có nhiều dinh dưỡng nhất từ nãy giờ. Nhờ cơ vây phát triển nên thịt rất là săn chắc. Con này chắc chắn là ngon lắm. The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. Đồ má ngon á. Nướng lên da rất là giòn. Thịt thì giống như là thịt gà vậy. Đặc biệt là con mắt của nó. Nhờ công nghệ tách nguyên tử nên chỉ còn vị béo ngậy mà đéo tanh gì hết. Rất là tuyệt vời. Còn 2 con còn lại thì ăn như cái lộn vậy. Trong lúc đi tìm mảnh cuối của cái máy lạnh, tôi phát hiện một loài san hô. Nó gom cả kim loại lên trên, nhìn như mấy viên ngọc vậy. Bên trong mấy viên ngọc, silicon là thành phần chủ yếu. Mẹ, hành tinh đéo gì như cái nhà xưởng vậy. Đi tới đâu cũng thấy nguyên liệu hết. Nếu như mà ở đây có gái, chắc là tôi cũng ở lại đây luôn. Trên đường đi, tôi gặp nhiều loài dị vãi đai. Dù tôi đã có nhiều thông tin, nhưng mà đây là lần đầu tôi trực tiếp lên một hành tinh mới. Như là con bọ con thôi này, 3 chân 3 cày, nhìn mẹ dị tật và liền. Cái đồ mà. Bây giờ gặp thêm con dị tật nữa đấy. Trong lúc đi khám phá lâm đồ, tôi vừa tính toán lại kế hoạch. Hành tinh này nằm ở ngoài rìa bản đồ, xung quanh chưa xây cánh cổng nào hết. Vậy nên nếu có con tàu buôn nào ở gần đây thì ít nhất nửa tháng nữa mới thấy mặt. Còn nếu như chờ chiến dịch giải cứu của tập đoàn nữa thì ít nhất cũng nửa năm. Tụi nó cũng phải hội hợp các cấp, tính toán lại lợi nhuận. Vậy nên cứ từ từ thoải mái thôi. Nếu có gì phải gấp hết. Cho dù nếu có ai tới cứu, tôi vẫn còn bản vẽ cái tên lửa thoát hiểm ở trong phòng thuyền trưởng. Giờ chắc thằng thuyền trưởng cũng chết mất xác lâu rồi. Thấy mấy con rắn tím khổng lồ đã biến mất khỏi rừng thảo, tôi quyết định bơi qua đó để khám phá. Mấy cây thảo xanh tươi này thực sự làm tôi thấy hứng thú đó. Ở trên trái đất có nhiều người sống cả đời cũng chưa được ăn rau tươi bao giờ. Tôi cũng đéo phải ngoại lệ. Đây là lần đầu tôi thấy một cây rau tươi ngon như này. Thấy cây thảo này còn có cái trái màu vàng, nhìn có vẻ sẽ ngon phết. Tôi tính bơi tới hái về ăn thử.
thì tình cờ tìm thấy mảnh máy lặn còn lại trên đường đi luôn. Mở ra qua băng vẽ, tôi thấy mình còn thiếu dầu bôi trơn. Nhưng mà bây giờ tôi chưa có, nên thôi tạm thời bỏ qua. Bây giờ cứ đi hái thử trái nho biển này, coi hương vị ra sao. Tin xấu là trái này đéo ăn được. Còn tin tốt là bên trong có chứa sẵn dầu và silicon. Mà chứ, từ khi lên đây tới giờ, cảm giác như nhân vật chính trong phim này. Lần này mà đéo thành công, làm con chó luôn. Giờ tôi đã có thể làm dầu bôi trơn cho máy lặn, silicon dẻo cho máy sửa chữa. Tới bây giờ tôi mới làm được cây dao găm để tự vệ. Mà chứ, phải có cục silicon lót tay cho đúng công thức nó mới chịu in. Muốn thoát khỏi cảnh này, tôi cần thêm cái máy này nữa. Nếu như tôi có gặp lỗi trong lúc chỉnh sửa thì còn làm lại được. Tôi cần thêm bạc để làm mạch điện cho nó nữa. Nhưng mà xung quanh đây đéo thấy miếng bạc nào hết. Đó là lý do đéo thể thiếu máy lặn lúc này. Có nó tôi mới dễ dàng đi xa hơn để tìm kiếm mọi thứ. Để dễ hơn nữa thì bây giờ tôi cần sửa lại cái khoang này trước cho nó ấm áp. Tiếp theo là sửa lại radio. Tôi chắc chắn mình đã nhận được rất nhiều tin nhắn từ mấy đứa ngu. Tụi nó sẽ tự khai ra hết vị trí, và quan trọng là đang có thiết bị công nghệ gì xung quanh. Đúng như kế hoạch của tôi, thử gửi tin nhắn cầu cứu thì đúng là ít nhất cả năm nữa tụi nó mới tới. Giờ thì tôi tha hồ mà vơ vét tất cả mọi thứ ở đây. Radio vừa mở lời là một đống tin nhắn liên tục gửi tới. Đầu tiên là thằng thuyền phó. Nó thông báo thuyền trưởng đã đi bán muối. Sau đó nó kêu mọi người tập hợp ở một cái đảo cách đây gần 2 km. Má thằng ngu này, nếu biết tụi kia còn sống nổi không. Mấy tin nhắn còn lại chỉ toàn là khóc lóc cầu cứu mà thôi. Nhưng ở trong đống hỗn loạn, tôi vẫn lọc ra được mấy thông tin rất là ngon. Ví dụ như thằng ngu bên khoang số 17, nó nói nó sắp bị khoang chứa xi-mốt đè chết. Thật ra là chỉ có một thông tin ngon từ khoang số 17 thôi. Mấy thằng khác tàu sủa tàu lao. Tụi nó cũng có nói về vấn đề phóng xạ. Nhưng mà đéo sao đâu. Mấy cái lò phản ứng vậy lắm, đéo thể nổ được. Cùng lắm thì chỉ lúng vài lỗ nhỏ thôi. Tôi sẽ vá nó lại sau. Bây giờ tôi cần đi kiếm bạc để bẻ khóa cái máy in. Phải có cây súng thì tôi mới yên tâm đi khám phá tiếp được. Mấy con rắn chắc dài cũng 20 mét. Má nó tắp cái lũng đầu luôn. Con chó này vừa nhắc là tới liền. Má cái dao này còn nhỏ hơn cái răng của nó nữa. Con này cũng rất là ranh ma. Nó giả vờ bơi đi, xong rồi bất ngờ quay lại tấn công. Đáng tiếc là tôi đang đứng trên nóc khoang, nên nó đéo làm được con mẹ gì hết. Con này thì đéo ăn được. Dù đám săn bò đậu chuỗi đã tích tụ độc tố từ cả hệ sinh thái, mà nó cũng đéo ăn được tôi. Nên kệ cha nó đi. Tôi sẽ đợi một lúc để nó quên đi, xong rồi xách máy lặn đi làm việc tiếp. Bây giờ tôi đéo cũng muốn đánh lộn với nó bằng con dao này đâu.
Trên đường đi, tôi đã gặp nhiều quả trứng bự như này. Trước đó tôi cũng thấy mấy lần, nhưng mà đéo quan tâm lắm. Ban đầu tôi chỉ tập trung cho mục tiêu đánh cắp công nghệ thôi. Bây giờ mới nghĩ kỹ lại, mấy cái trứng này chắc chắn phải bán được giá cao hơn nhiều so với bản vẽ vật dụng. Mấy dân chơi trong chợ đen chắc là mê lắm. Tôi phải thêm mấy cái trứng này vô danh sách ưu tiên thôi. Vừa bơi ra khỏi hạt đá, trước mắt tôi là một mảnh vỡ lớn của con tàu. Mảnh vỡ này cũng lớn, nhưng mà mấy món còn nguyên thì đéo có bao nhiêu hết. Con mẹ nè. Sau cả buổi đi hái lượm thì tôi vẫn đéo tìm ra bạc, nhưng mà túi đồ đã đầy. Tôi quay lại làm thêm vài cái tủ khóa và làm thêm một cái ba lô để tạo điều kiện thuận lợi cho công việc. Làm luôn cái chân vịt từ số nhô biển mà tôi đã hái về. Dù đã có máy lạnh, nhưng mà lỡ như nó hết pin, The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden. Cái đồ má con chó này, tao đéo xử mày, tao đéo phải là con người. Địt mày, con mẹ mày.